Căng thẳng ở Đông Âu ngày một leo thang, Ukraine nói Nga có thể biến Belarus thành căn cứ quân sự, nổ tung đập để ngăn đội quân Kiev tiến vào Kherson. Trong khi đó, Nga tuyên bố sẵn sàng ứng phó ô nhiễm phóng xạ, cấp thông tin về việc Ukraine dùng bom bẩn. Đáng chú ý, chuyên gia Nga cảnh báo thành phố Energoda ở miền nam Ukraine có thể biến mất nếu nhà máy thủy điện Kakhovka nổ tung. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ thảo luận về xung đột Nga-Ukraine với lãnh đạo NATO. Ông Putin triệu tập cuộc họp đặc biệt về nhu cầu của quân đội trong chiến dịch quân sự ở Ukraine. Đáng chú ý, Tổng thống Đức bất ngờ tới thăm Kiev. Bạo lực tiếp diễn ở Myanmar, Nhật Bản lên án vụ quân đội Myanmar không kích vào bang Kachin. Mỹ nói gì sau khi Triều Tiên, Hàn Quốc bắn cảnh báo lẫn nhau? Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu bản tin ngày hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị hãy cùng theo dõi chia sẻ của Thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine, ông Oleksiy Danilov. Theo truyền thông Anh Sky News, ông Danilov vốn là cố vấn an ninh thân tín nhất của Tổng thống Volodymyr Zelensky. Thông qua cuộc trao đổi mà chúng tôi sẽ chia sẻ ngay sau đây, quý vị có thể tìm hiểu về quan điểm của Ukraine về cuộc xung đột hiện tại, tình hình ở Kherson, nơi được cho là sẽ diễn ra trận đại chiến hiện nay ra sao. Ukraine cho rằng Nga đang ấp ủ những toan tính gì, khả năng Belarus trở thành căn cứ của Nga liệu có xảy ra, và Kiev có ý định mở con đường hòa giải với Nga hay không. Thủ đô Kiev của Ukraine đang được bảo vệ bởi các trạm kiểm soát, bao cát, binh lính và súng ngay tại trung tâm quân sự của thành phố. Phóng viên của truyền thông Anh Sky News đã có cuộc trao đổi với ông Oleksiy Danilov. Theo lời của phóng viên, trong suốt cuộc phỏng vấn, ánh mắt của ông Danilov thể hiện sự cương quyết. Từng lời ông nói ra đều cho thấy quyết tâm giành chiến thắng của Ukraine và Nga phải trả giá cho các hành động quân sự của mình. Mở đầu cuộc phỏng vấn, ông Danilov đã gửi thông điệp đến tân Thủ tướng Anh, người kế nhiệm sau khi bà Liz Truss từ chức. Quan chức Ukraine trải lòng. Nước Anh đã giúp đỡ chúng tôi kể từ những ngày đầu xung đột. Khi Boris Johnson còn là thủ tướng, ông ấy đã giữ liên lạc thường xuyên với Tổng thống của chúng tôi. Từ những ngày đầu tiên và cả giai đoạn khó khăn nhất, sự ủng hộ ấy là không ngừng nghỉ. Tôi chắc rằng Thủ tướng tiếp theo của Anh cũng sẽ làm điều tương tự cho Ukraine, như cách ông Johnson và bà Truss đã làm, tiếp nối sự giúp đỡ to lớn mà người dân Vương quốc Anh dành cho chúng tôi. Vị quan chức nói, London đã viện trợ quân sự, đào tạo binh lính và tiếp nhận người tị nạn Ukraine. Chúng tôi có một mục tiêu chung vĩ đại và nhận thức được rằng chúng tôi đứng về phía ánh sáng soi rọi toàn thể châu Âu và thế giới văn minh. Đề cập đến những diễn biến trên mặt trận, ông Danilov trùng xuống đôi chút khi nói về những cơn mưa tên lửa và máy bay không người lái của Nga trút xuống các thành phố và thị trấn Ukraine trong những ngày qua. Chúng phá hủy cơ sở hạ tầng quan trọng và khiến lưới điện của nước này bị phá hủy. Tiếp nối, vị quan chức tiếp tục cáo buộc Nga đặt chất nổ để phá tung đập Kakhovka. Theo ông, đây là cách để Moscow ngăn chặn quân đội Ukraine tiến vào Kherson. Chia sẻ với Sky News, ông Danilov nói, chúng tôi sẽ phải chờ xem, nhưng nếu Nga làm con đập nổ tung, thì nguồn cung cấp nước cho Crimea sẽ biến mất trong 10 hoặc 15 năm, hoặc có thể là mãi mãi. Nói về Kherson, vị quan chức thừa nhận tình hình không dễ dàng. Ông nói chúng tôi không mong đợi quân đội Nga tự rút lui, họ có kế hoạch của riêng mình, mà tôi nghĩ rằng chúng tôi hiểu được những toàn tính đó. Ông Danilov cũng lo sợ rằng một mặt trận mới có thể mở ra ở phía Bắc giữa bối cảnh quân đội Nga được cho là đang tập trung đông đảo ở Belarus, làm dấy lên khả năng họ băng qua biên giới và tiến về phía Nam tới Kiev. Vị quan chức nói, Belarus đã bị Nga kiểm soát trong thời gian dài. Nga đã làm mọi thứ họ muốn ở đó, như các hoạt động quân sự, bố trí cơ quan đặc nhiệm. Khi được phóng viên Sky News hỏi, vậy Belarus có thể là căn cứ cho một cuộc tấn công phải không? Ông Danilov nói, đúng vậy, sau một khoảng thời gian nhất định, những điều khó chịu ấy có thể xảy ra với Ukraine. Nga có thể chuyển một số lượng quân lớn của mình đến Belarus trong thời gian ngắn bằng đường không và đường sắt. Nói về cáo buộc của Nga về khả năng Ukraine sử dụng bom bẩn, một loại vũ khí có chứa phóng xạ, vị quan chức nói rằng Kiev không có nguyên liệu cần thiết để chế tạo loại bom đó. Kể từ năm 1994, nước này đã trao trả mọi vũ khí hạt
hạt nhân từ thời Liên Xô cho Nga. Cuộc phỏng vấn đã lên cao trào khi phóng viên hỏi liệu Ukraine có chấp nhận một thỏa thuận, chẳng hạn như từ bỏ vùng đất bị Nga sát nhập từ năm 2014 để đổi lấy tư cách thành viên NATO hay không. Một số giới chức châu Âu đã gợi ý điều đó. Lập tức mắt của ông Danilov đã trừng lên, cau mày. Ông nói rằng Ukraine không ngừng chiến đấu vì những vùng đất đã mất, vì đó là của Ukraine. Đây là hiến pháp của chúng tôi, đây là luật pháp của chúng tôi, đây là đất của chúng tôi. Hãy để các nhà lãnh đạo châu Âu trao đất của họ cho ông Putin. Tôi muốn xem công dân của họ phản ứng như thế nào. Chúng ta không thể tiếp tay cho các lực lượng cực đoan, bởi vì trong tương lai, tham vọng của họ sẽ tăng lên. Đây là điều vô cùng nguy hiểm, ông gay gắt. Theo Sky News, sự thật là có rất nhiều người trên khắp châu Âu hy vọng về một thỏa thuận chấm dứt xung đột. Tuy nhiên, có lẽ họ sẽ gặp khó khăn trong việc thuyết phục Ukraine. Trong 8 tháng qua, Kiev đã nói với người dân rằng quân đội đang chiến đấu để giành lại toàn vẹn lãnh thổ. Từ thái độ cương quyết của ông Danilov, phóng viên Sky News cũng có những cảm nhận rằng mục tiêu ấy sẽ khó thay đổi. Hiện phía Nga chưa đưa ra bình luận liên quan đến chia sẻ của quan chức Ukraine. TASS đưa tin chia sẻ trên kênh truyền hình Channel One hôm 24 tháng 10, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết Moscow đã sẵn sàng cung cấp thông tin chi tiết cho những bên nào quan tâm đến khả năng Ukraine chuẩn bị tiến hành một vụ khiêu khích bằng bom bẩn. Trong khi đó, Nga cũng tuyên bố chuẩn bị sẵn sàng quân và phương tiện để đối phó ô nhiễm phóng xạ. Cụ thể, bà Zakharova cho biết Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã cung cấp thông tin liên quan đến khả năng Ukraine sử dụng bom phóng xạ. Ông ấy cho biết nhiều chuyên gia nước ngoài cũng đang thắc mắc về câu chuyện này. Moscow luôn sẵn sàng chia sẻ thông tin cần thiết. Bên cạnh đó, bà cũng gửi thông điệp đến phương Tây. Điều mà Hoa Kỳ, Anh và Pháp nên làm bây giờ là tạm ngưng mọi công việc để ngồi lại và xem xét các tài liệu liên quan đến vấn đề mà Nga đã nêu trong các cuộc điện đàm, phân tích thông tin một cách công khai. Mặt khác, tiếp tục các cáo buộc quân đội Kiev pháo kích vào nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia, bà Zakharova nói rằng đó là bằng chứng cho thấy Ukraine đang có hành vi đe dọa hạt nhân đối với Nga. Được biết trước đó vào hôm 24 tháng 10, Ngoại trưởng Nga Lavrov nói rằng vấn đề Ukraine có thể triển khai bom bẩn sẽ sớm được thảo luận tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Trong cuộc họp báo cùng ngày, Trung tướng Igor Krylov, tư lệnh lực lượng bảo vệ hạt nhân, sinh học và hóa học của Nga cho biết Moscow đã chuẩn bị sẵn quân và phương tiện để đối phó với tình trạng ô nhiễm phóng xạ. Những diễn biến trên xảy ra sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cảnh báo những người đồng cấp Anh, Mỹ, Thổ Nhĩ Kỳ và Pháp về mối đe dọa từ Ukraine. Tuy nhiên, Washington, London và Paris đã bác bỏ và cho rằng những cảnh báo của Nga là sai trái. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nói rằng chỉ có Nga mới có khả năng sử dụng vũ khí phóng xạ ở châu Âu. Hiện tâm điểm của xung đột ở Đông Âu đang xoay quanh nhà máy thủy điện Kakhovka ở Kherson. Nga và Ukraine tố nhau tìm cách phá hủy cơ sở này. Mới đây, ông Rinat Kacha, cố vấn của cơ quan điều hành năng lượng hạt nhân Nga Rosatom, nói rằng việc Ukraine cho nổ tung nhà máy thủy điện sẽ gây ra rủi ro cho nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia. Đáng chú ý là thành phố Inogradsk, nơi đặt cơ sở hạt nhân lớn nhất châu Âu này, có thể bị xóa sổ, theo TASS cho biết. Bình luận về hậu quả nếu nhà máy thủy điện Kakhovka bị phá hủy, ông Rinat Kacha nói rủi ro đối với nhà máy Zaporizhzhia là thấp, hệ thống làm mát của nhà máy điện sẽ không hoạt động, trong khi Energoda có thể không còn nữa. Trái lại với cảnh báo từ phía Moscow, hồi giữa tuần trước, nhà lãnh đạo Ukraine Volodymyr Zelensky đã phát biểu trước Hội đồng châu Âu rằng Nga có thể đe dọa nhà máy thủy điện Kakhovka và con đập của nó. Ông Vladimir Leontyev, người đứng đầu quận Novokakhovka do Nga bổ nhiệm, chia sẻ với TASS rằng không có lý do gì để Moscow phá hủy đập của nhà máy thủy điện Kakhovka, chỉ có Ukraine mới được hưởng lợi từ việc phá hủy cơ sở đó. Ông cũng nói rằng khu vực này đã hứng chịu các cuộc tấn công của Ukraine mỗi ngày trong suốt 5 tháng qua. Cuối tuần trước, Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal nói rằng Kiev đã yêu cầu Liên Hợp Quốc và EU cử một phái đoàn giám sát quốc tế đến nhà máy thủy điện Kakhovka trong thời gian tới. Ông Vladimir Rogov, Chủ tịch phong trào Chúng ta cùng với nước Nga nhận định Ukraine đang mở đường đưa các nhân viên tình báo của mình và phương Tây vào nhà máy thủy điện này.
CNN dẫn thông tin từ Lầu Năm Góc cho biết hôm 24 tháng 10, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã thảo luận với Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg về một loạt vấn đề an ninh bao gồm liên quan đến xung đột Nga-Ukraine. Chuẩn tướng Patrick Ryder, thư ký báo chí Lầu Năm Góc cho biết, các nhà lãnh đạo đã thảo luận về các cam kết ngoại giao gần đây với Nga, cũng như cáo buộc của Moscow rằng Ukraine chuẩn bị triển khai bom bẩn và cách để Nga giảm leo thang căng thẳng. Ông Ryder nói, cả hai nhà lãnh đạo đã nhất trí về tầm quan trọng của việc duy trì khả năng răn đe và phòng thủ mạnh mẽ, đồng thời nhấn mạnh rằng các hành động của Nga đã thúc đẩy NATO trở nên mạnh mẽ và thống nhất hơn. Trước đó, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Austin cũng đã điện đàm với người đồng cấp Nga Sergei Shoigu và thảo luận về tình hình Ukraine. Trong cuộc trao đổi, ông Shoigu đã cảnh báo về khả năng Kiev dùng bom bẩn, điều mà ông cũng nêu ra trong cuộc điện đàm với các bộ trưởng quốc phòng Pháp, Anh. Trong khi đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã lần đầu tiên chủ trì cuộc họp đặc biệt của Hội đồng điều phối vào hôm 25 tháng 10 với nội dung thảo luận về nhu cầu của lực lượng vũ trang trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, theo TASS cho biết. Được biết, tại cuộc họp trực tuyến của Hội đồng An ninh Liên bang Nga hồi tuần trước, ông chủ Điện Kremlin đã ra lệnh thành lập Hội đồng điều phối để thống nhất mọi nỗ lực từ cả liên bang lẫn khu vực trong việc đảm bảo hoạt động của chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Trong đó, Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin được bổ nhiệm làm người đứng đầu hội đồng, ông Dmitry Grigorenko, Phó Thủ tướng kiêm Chánh Văn phòng Chính phủ và Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Công thương Denis Maturov làm cấp phó. Thành viên Hội đồng điều phối còn có các Phó Thủ tướng, các quan chức nội các và người đứng đầu các cơ quan chính phủ. Điện Kremlin cho biết ông Mishustin đã phát biểu tại cuộc họp. Thị trưởng Moscow Sergei Sobyanin, người đã được chỉ thị phối hợp các biện pháp an ninh khu vực, cũng phát biểu. Được biết, Thủ tướng Mishustin đã chủ trì cuộc họp đầu tiên của Hội đồng vào hôm 24 tháng 10. Ông Mishustin nói, Hội đồng phối hợp sẽ xử lý nhiều vấn đề để đáp ứng nhu cầu của quân đội Nga trong tiến trình tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Thủ tướng cho biết ông Grigorenko sẽ phụ trách các vấn đề pháp lý và tài chính. Ông Maturov chịu trách nhiệm khâu chuyển giao tất cả loại vũ khí và khí tài quân sự, cũng như các thiết bị liên lạc, quần áo và thiết bị cho quân nhân. Thủ tướng cũng vạch ra những nhiệm vụ ưu tiên của Hội đồng, trong đó ông kêu gọi thống đốc các khu vực quan tâm sâu sát an ninh tại các cơ sở hạ tầng quan trọng, bao gồm năng lượng, giao thông, cơ sở viễn thông, đồng thời tăng cường thông báo cho người dân các biện pháp hỗ trợ trên khu vực và toàn quốc. Ông Mishustin cho biết các cuộc họp của Hội đồng điều phối sẽ được tổ chức khi cần thiết. Thủ tướng đã có kế hoạch báo cáo các hoạt động của Hội đồng cho Tổng thống mỗi tuần. Thưa quý vị, đúng 8 tháng kể từ khi xung đột nổ ra, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã gửi thông điệp chúc mừng những thành tựu của quân đội. Nhà lãnh đạo cho biết Kiev đang từng bước giành lại lãnh thổ của mình, trong khi tầm vóc của Nga trên toàn cầu đang bị suy yếu. Ông cũng nhấn mạnh mọi nỗ lực của Moscow trong việc chia rẽ Kiev và phương Tây đều hoàn toàn vô nghĩa, theo CNN đưa tin. Chúng ta đã bảo vệ nền độc lập của đất nước và Nga không thể thay đổi điều đó. Chúng ta đang từng bước giải phóng các vùng đất của mình. Tại Donbass, vùng Kharkiv, vùng Kherson, ông Zelensky viết trên Telegram. Nhà lãnh đạo cũng bày tỏ hy vọng Ukraine có thể đạt được bước tiến tại hai khu vực khác mà Nga đang kiểm soát là Zaporizhia và Crimea. Ông Zelensky nhấn mạnh thời gian sẽ đến và toàn bộ Ukraine sẽ tự do. Tổng thống Ukraine nói rằng tầm vóc của Nga trên toàn cầu đang bị suy yếu do hậu quả của xung đột và bị nhiều nước ngừng mua khí đốt, cũng như cô lập về chính trị. Ông Zelensky cũng nhắc lại rằng các cáo buộc của Nga rằng Ukraine sử dụng bom bẩn là một nỗ lực khiến phương Tây mất niềm tin vào Kiev. Tuy nhiên, điều đó hoàn toàn vô nghĩa. Nhà lãnh đạo cũng tuyên bố Ukraine đang phá vỡ quân đội mạnh thứ hai thế giới. Hiện Nga chưa đưa ra phản hồi liên quan đến thông điệp của ông Zelensky. Hôm 24 tháng 10, nguồn tin từ chính phủ Ukraine cho biết Tổng thống nước này, ông Volodymyr Zelensky, đã cáo buộc Nga đặt hàng ít nhất 2.000 máy bay không người lái UAV từ Iran. Bất chấp sự phủ nhận từ Nga, nhà lãnh đạo khẳng định Ukraine đã nắm được các bằng chứng đáng tin cậy về vấn đề này, theo truyền thông Ấn Độ Republic Work cho biết. Trong bối cảnh lực lượng Nga liên tục đẩy mạnh các cuộc tập kích đường không bằng UAV nhằm vào các mục tiêu quân sự và dân sự tại Ukraine, Kiev đã không ngừng chỉ trích Iran vì đã cung cấp loại vũ khí này cho Nga. Ông nhấn mạnh Tehran đang tiếp tay cho việc tấn công người dân vô tội. Không chỉ Ukraine, cộng đồng tình báo phương Tây cũng cáo buộc quốc gia Trung Đông liên tục cung cấp UAV cho Moscow.
Bên cạnh Iran, Ukraine còn chỉ trích Israel khi cho rằng quốc gia Do Thái này không có lập trường cứng rắn đối với Nga. Theo ông Zelensky, nếu Jerusalem viện trợ quân sự cho Kiev thì tình hình sẽ không tồi tệ như thế này. Ông cũng nhấn mạnh chính sự phớt lờ của Israel đã dẫn đến cái bắt tay hợp tác quân sự giữa Nga và Iran. Kể từ khi xung đột nổ ra vào ngày 24 tháng 2 qua, Israel đã duy trì lập trường trung lập khi không ủng hộ cũng như phản đối bất kỳ bên nào. Nước này cũng không cung cấp bất kỳ viện trợ quân sự cho các bên. Cũng cần nói thêm, trong kho vũ khí của quân đội Do Thái có rất nhiều hệ thống đánh chặn UAV tiên tiến đủ sức đối phó với UAV Shahid của Iran mà Moscow được cho là đang sử dụng. Giữa lúc xung đột ở Ukraine leo thang với nhiều diễn biến mới, một số nước phương Tây vẫn khẳng định tiếp tục ủng hộ Kiev. Đáng chú ý, không chỉ gửi Ukraine các hệ thống phòng không hiện đại, Đức còn nhấn mạnh phải làm mọi thứ để bảo vệ thành phố, thị trấn của quốc gia Đông Âu. Giữa lúc ấy, Tổng thống Đức, ông Frank-Walter Steinmeier đã có chuyến thăm bất ngờ tới Ukraine vào sáng ngày 25 tháng 10, theo hãng tin DPA cho hay. Đây là chuyến đi đầu tiên của ông Steinmeier tới Ukraine kể từ ngày 24 tháng 2 khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Thông điệp của tôi với người dân Ukraine là bạn có thể dựa vào nước Đức, Tổng thống Steinmeier nói trong một tuyên bố. Theo Reuters, bên cạnh hỗ trợ quân sự, chuyến đi của ông tập trung vào việc giúp Ukraine tái thiết cơ sở hạ tầng. Trong đó, việc sửa chữa lưới điện, đường ống nước và hệ thống sưởi ấm cần được tiến hành càng nhanh càng tốt. Liên quan đến nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia, như đã đưa tin, Nga và Ukraine đều cáo buộc phía còn lại pháo kích vào nhà máy, làm dấy lên rủi ro thảm họa hạt nhân. Giữa lúc ấy, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA kêu gọi thiết lập khu vực bảo vệ xung quanh nhà máy. Ghi nhận sự hỗ trợ của Mỹ trong nỗ lực này, người đứng đầu IAEA đã gửi lời cảm ơn đến Washington. Ông Rafael Grossi, giám đốc IAEA hôm 24 tháng 10 đã gửi lời cảm ơn đến Mỹ vì nỗ lực thiết lập một khu vực an ninh tại nhà máy Zaporizhzhia. Tại cuộc gặp với Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm 24 tháng 10 ở Washington, D.C., tôi nhấn mạnh rằng các thanh sát viên của IAEA sẽ đến thăm Ukraine trong tuần này. Đồng thời, tôi cũng cảm ơn Mỹ vì hỗ trợ chúng tôi thiết lập vùng an toàn an ninh và an toàn hạt nhân tại nhà máy điện Zaporizhzhia. Hãng tin TASS dẫn lời ông Grossi viết trên Twitter, nhà máy Zaporizhzhia là nhà máy điện hạt nhân lớn nhất châu Âu. Hiện Nga đang kiểm soát khu vực nhà máy, nhưng vận hành chính vẫn là các kỹ sư người Ukraine. Đầu tháng 9, một phái đoàn IAEA đã đến thăm nhà máy. Cơ quan này sau đó công bố một báo cáo kêu gọi thiết lập một khu vực bảo vệ xung quanh nhà máy để ngăn thảm họa hạt nhân do các cuộc giao tranh. Ở diễn biến khác, cũng liên quan Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA, cơ quan này hôm 24 tháng 10 thông báo sẽ cử các thanh sát viên tới 2 địa điểm của Ukraine theo yêu cầu của Kiev. Phản ứng của IAEA được đưa ra sau khi Moscow nhiều lần cáo buộc Ukraine có chất phóng xạ tạo ra bom bẩn. Đây là một loại vũ khí hạt nhân có công suất thấp. Theo một thông báo của IAEA, cơ quan này đã biết về các tuyên bố của Nga về các hoạt động tại 2 địa điểm hạt nhân ở Ukraine. Tổ chức khẳng định cả 2 địa điểm đều sẽ được kiểm tra. IAEA sắp đến thăm các địa điểm trong những ngày tới, mục đích nhằm phát hiện bất kỳ hoạt động hoặc vật liệu hạt nhân bất thường. Reuters dẫn lời thông báo của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế. Trước đó, truyền thông Nga dẫn lời Trung tướng Igor Krylov, người đứng đầu lực lượng bảo vệ hạt nhân, sinh học và hóa học của Nga, phát biểu. Theo thông tin chúng tôi có được, 2 tổ chức ở Ukraine đang được chỉ đạo để tạo ra cái gọi là bom bẩn. Theo hãng tin RIA, đó là nhà máy làm dầu khoáng sản phía đông ở miền trung Dnipropetrovsk và Viện Nghiên cứu Hạt nhân ở Kiev. Được biết, thông báo của IAEA không đề cập đến cả 2 cơ sở trên. Tuy nhiên, cơ quan dẫn lời giám đốc Rafael Grossi nói rằng IAEA đã kiểm tra một trong 2 địa điểm và không phát hiện bất kỳ hoạt động hoặc vật liệu hạt nhân bất thường nào. Theo Reuters, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba gần đây đã kêu gọi ông Grossi cử các chuyên gia đến kiểm tra các cơ sở của Ukraine trước nhiều lời cáo buộc từ phía Nga. Tổng thống Ukraine Zelensky cho rằng chỉ có Nga mới có thể sử dụng loại bom bẩn. Theo ông, thế giới nên phản ứng gay gắt nhất có thể và ngăn chặn. CNBC đưa tin hôm 24 tháng 10, Ngân hàng Thế giới WB tuyên bố phê duyệt khoản trợ cấp trị giá 500 triệu đô la cho Ukraine nhằm giúp nước này trang trải cho các nhu cầu chi tiêu quan trọng trong ngắn và trung hạn.
Cụ thể, khoản giải ngân này được bảo lãnh bởi Vương quốc Anh theo một thỏa thuận đã đạt được trước đó giữa các bên và công bố vào ngày 30 tháng 9. Tính đến hiện tại, Ngân hàng Thế giới đã phê duyệt khoản chi khẩn cấp 13 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine, trong đó 11,4 tỷ đô la Mỹ đã được chuyển cho chính quyền Kiev. Ngoài WB, Liên minh châu Âu EU cũng là bên hỗ trợ đắc lực cho quốc gia Đông Âu này với khoản chi tái thiết và phục hồi đất nước sau xung đột lên đến 349 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên, con số dự kiến sẽ tiếp tục tăng khi xung đột chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Cho đến nay, Hungary và Thổ Nhĩ Kỳ là hai quốc gia còn lại chưa phê chuẩn đơn xin gia nhập NATO của Thụy Điển và Phần Lan. Theo US News, Bộ trưởng Ngoại giao Thụy Điển, ông Tobias Billström vừa cho biết chính phủ mới thuộc phe cực hữu của Thụy Điển sẽ đáp ứng tất cả các yêu cầu trong thỏa thuận với Thổ Nhĩ Kỳ để gia nhập NATO. Thụy Điển cũng sẽ tập trung mở rộng mối quan hệ với các quốc gia láng giềng, đồng thời loại bỏ chính sách đối ngoại nữ quyền của chính phủ trước đó. Cụ thể, trong bài phát biểu ngày 24 tháng 10, ông Billström cho biết Thụy Điển chia sẻ mối lo ngại của Thổ Nhĩ Kỳ về Đảng Lao động Kurdistan, tổ chức còn có tên là PKK, được Mỹ, châu Âu và Thổ Nhĩ Kỳ xem là tổ chức khủng bố. Ông cho rằng thật không hợp lý nếu chính phủ Thụy Điển để xảy ra vấn đề xuất phát từ tổ chức PKK. Thụy Điển hoàn toàn ủng hộ chính sách loại bỏ hoạt động của tổ chức này trên lãnh thổ quốc gia. Trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ không phê chuẩn đơn xin gia nhập NATO của Thụy Điển và Phần Lan bởi lo ngại hai quốc gia này, đặc biệt là Thụy Điển, đang là nơi trú ẩn cho các thành viên của tổ chức PKK và các phần tử liên quan. Cũng tại buổi phỏng vấn, ông Billström cam kết thay đổi quan hệ đối ngoại của Thụy Điển theo hướng tập trung vào Bắc Âu, đồng thời chính phủ mới sẽ từ bỏ chính sách đối ngoại nữ quyền mà chính phủ trước đó đã thiết lập vào năm 2014. Chúng tôi tin rằng quyền bình đẳng giữa nam giới và phụ nữ là quan trọng, nhưng sử dụng cụm từ chính sách đối ngoại nữ quyền có nghĩa là bạn đôi khi chuyển hướng mối quan tâm khỏi những gì thực sự quan trọng. Bạn đang tập trung vào khẩu hiệu hơn là vấn đề thực tế, ông Billström nhận định. Sau khi bà Liz Truss từ chức và các đối thủ khác rút khỏi đường đua vào ghế Thủ tướng Anh, cựu Bộ trưởng Tài chính Rishi Sunak, một người gốc Ấn đã trở thành nhà lãnh đạo mới của Vương quốc Sương mù. Mới đây, Thủ tướng Ấn Độ đã gửi lời chúc mừng đến ông Sunak và bày tỏ kỳ vọng quan hệ ngoại giao giữa hai nước sẽ bền chặt hơn trong thời gian tới. Hãng tin Sputnik ngày 24 tháng 10 cho hay, thông qua Twitter, Thủ tướng Ấn Độ, ông Narendra Modi đã gửi lời chúc mừng tới ông Rishi Sunak, người sẽ được bổ nhiệm làm Thủ tướng Anh trong tuần này. Ông Narendra Modi cũng bày tỏ kỳ vọng về mối quan hệ hợp tác chặt chẽ với Anh dựa trên các điều khoản quốc tế và lộ trình năm 2030, một thỏa thuận được thông qua năm 2021 nhằm củng cố mối quan hệ giữa Ấn Độ và Anh. Thông qua Twitter, ông Modi cũng gửi lời chúc mừng ngày lễ Diwali đến người dân Ấn Độ tại Anh. Ông Sunak sẽ là người thứ 3 đảm nhiệm vị trí Thủ tướng Anh trong năm nay. Trước đó, sau khi từ chức Thủ tướng vào ngày 20 tháng 10, bà Liz Truss trở thành người giữ chức Thủ tướng ngắn nhất nước Anh từ trước đến nay. Tại khu vực châu Á vừa qua, Triều Tiên và Hàn Quốc đã bắn đạn pháo đáp trả nhau trên đường ranh giới biển. Trước sự việc này, phát ngôn viên Ngoại giao Mỹ, ông Ned Price, đã có những phát biểu về chính sách đối ngoại trong bối cảnh căng thẳng tiếp tục leo thang tại bán đảo Triều Tiên. Trang tin Korea Herald cho hay trong bài phát biểu ngày 24 tháng 10, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Ned Price cho rằng Triều Tiên có thể tiếp tục thử nghiệm hạt nhân và Mỹ cũng sẵn sàng đối mặt với bất kỳ mối đe dọa nào từ quốc gia này. Ông Price cho biết Mỹ đang làm việc chặt chẽ cùng với các đối tác và đồng minh trên khắp thế giới để chuẩn bị các biện pháp dự phòng. Mỹ đang điều chỉnh kế hoạch quân sự ngắn hạn và dài hạn nhằm ứng phó với các động thái của Triều Tiên. Mỹ cũng cần phải nâng cao khả năng phòng vệ và đánh chặn nhằm bảo vệ các đồng minh trong khu vực. Phát biểu của ông Ned Price được đưa ra sau khi bà Wendy Sherman, Thứ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ, bắt đầu chuyến thăm Nhật Bản trong 3 ngày nhằm trao đổi các vấn đề song phương và đa phương với đối tác Hàn Quốc và Nhật Bản trong thời gian tới. Ông Price cũng nhắc lại về khả năng đối thoại với Triều Tiên. Ông cho biết Mỹ không hề có ý định gây hấn với Triều Tiên. Mỹ vẫn cởi mở với ngoại giao và sẵn sàng cho các giải pháp đối thoại. Hiện tại, phía Bình Nhưỡng vẫn chưa đưa ra bình luận sau phát biểu của ông Ned Price. NHK đưa tin phát ngôn viên chính phủ Nhật Bản đã lên án vụ không kích của quân đội Myanmar tại bang Kachin, miền Bắc đất nước, nơi đang nằm dưới sự kiểm soát của nhóm phiến quân người dân tộc thiểu số.
Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Matsuno Hirokazu hôm 25 tháng 10 cho biết chính phủ nước này đã kêu gọi chấm dứt bạo lực ở Myanmar. Tình trạng này đã xảy ra sau khi đảo chính xảy ra hồi tháng 2 năm ngoái. Ông Hirokazu nhấn mạnh Nhật Bản quan tâm và lên án vụ không kích. Ông lưu ý Tokyo kêu gọi quân đội Myanmar giải quyết các bất đồng một cách hòa bình. Vị quan chức cũng nói rằng Myanmar nên ngừng ngay việc sử dụng bạo lực, thả những tù nhân chính trị, trong đó có cựu cố vấn nhà nước Aung San Suu Kyi và khôi phục chính quyền dân sự sớm nhất có thể. Tại Indonesia, một phụ nữ đã bị cảnh sát giam giữ do mang súng và di chuyển bên ngoài dinh Tổng thống Merdeka ở Jakarta, mặc dù Tổng thống Joko Widodo không có ở dinh vào thời điểm đó và chưa có báo cáo về thương tích xảy ra, theo Reuters đưa tin. Các quan chức Indonesia cho biết người phụ nữ vừa bị bắt khoảng 20 tuổi và đeo niqab. Cô đã bị các nhân viên an ninh bắt giữ sau khi vung súng ở khu vực gần dinh Tổng thống, dù không có dấu hiệu sẽ tiến vào khuôn viên dinh thự. Được biết, Indonesia là quốc gia có số người Hồi giáo lớn nhất thế giới. Trước đây, nước này đã phải trải qua nhiều cuộc tấn công do các chiến binh Hồi giáo tiến hành, một số vụ nhắm vào các quan chức chính phủ và lực lượng an ninh. Năm ngoái, cảnh sát đã bắn hạ một phụ nữ xả súng vào các sĩ quan tại trụ sở cảnh sát quốc gia ở Jakarta. Thưa quý vị, tại một nhà máy lớn ở Tây Nam Benin, hàng chục thanh niên đã được tạo công ăn việc làm là sản xuất áo sơ mi cotton. Đây là một trong những nỗ lực lớn của quốc gia Tây Phi trong việc phát triển lĩnh vực dệt may, từ đó mang lại thu nhập tốt hơn cho người dân thay vì chỉ xuất khẩu bông như trước đây. Trong vài năm gần đây, Benin đã trở thành nhà sản xuất bông hàng đầu của châu Phi. Theo số liệu của chính phủ, sản lượng hàng năm của nước này là 728.000 tấn vào năm 2020 và 2021. Benin chủ yếu xuất khẩu hàng thô, thị trường lớn nhất là Bangladesh. Hiện nay, chính phủ đang xúc tiến một số sáng kiến để tạo việc làm và doanh thu từ việc chế biến bông tại địa phương, với mục tiêu xuất khẩu hàng may mặc sang các thị trường tiêu dùng ở châu Âu, châu Á, châu Phi và Hoa Kỳ. Mặc dù chưa có hệ thống đưa bông từ ruộng đến nhà máy, nhưng hiện tại chính phủ đã bắt đầu đào tạo khoảng 1.000 công nhân sản xuất hàng may mặc, sử dụng nguyên liệu nhập khẩu. Khi nhà máy bắt đầu hoạt động, tôi chắc chắn rằng chúng tôi sẽ kiếm được nhiều tiền hơn. Leonard Madizadu, 46 tuổi, nông dân trồng bông, người đã được hưởng lợi từ sự hỗ trợ của chính phủ cho biết. Theo Reuters, quốc vương Qatar Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani cho biết nước này đang phải đối mặt với làn sóng chỉ trích khi giữ cương vị nước chủ nhà World Cup 2022. Tuy nhiên, ông khẳng định rằng rất nhiều trong số những chỉ trích đó là vu khống nhằm bôi nhọ nước này. Mặt khác, ông vẫn thừa nhận Qatar còn một vài thiếu sót và cho rằng chỉ trích đôi khi là động lực cho sự phát triển. Phát biểu trước Hội đồng Shura, vị quốc vương cho biết, trước thềm World Cup, chỉ số GDP của đất nước đã tăng trưởng 4,3% trong nửa đầu năm 2022. Bên cạnh đó, giá năng lượng cao cũng đã góp phần dẫn đến thặng dư ngân sách lên tới 47,3 tỷ Riyal Qatar. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.